chào tất cả anh em nhá. Đây hôm nay bàn giao con máy cắt 100A này. Cắt tôn dày 2 phân. Đâu anh cầm lên này. Đây cắt tôn dày 2 phân đây. Mối này là đi đều tay là ok rồi đấy. Đấy via cái ma via đập phát là ra luôn này. Anh em nào mà cần cắt tôn dày tầm 2 phân 2 phân rưỡi quay lại dùng con này thì quá hợp lý luôn. Cắt 100A plasma.